Xin chào gia đình, một cái video mà gia đình mong chờ rất là lâu, so sánh số sàn bản tiêu chuẩn và số sàn bản đủ. Thì hôm nay Khanh sẽ gửi đến cho tất cả anh chị em đang theo dõi kênh của Khanh cái video so sánh số sàn bản tiêu chuẩn và số sàn bản đủ của chiếc xe rất là hot đến từ nhà Hyundai. Và Khanh cũng muốn chia sẻ lại một cái nữa, đó là xe Ascend kể từ ngày 1 tháng 3 năm 2021 gia đình mình mua sẽ được tăng bảo hành lên 5 năm, từ 3 năm lên 5 năm hệ thống Hyundai trên toàn quốc. Thành ra gia đình mình mua một chiếc xe sử dụng gia đình, sử dụng kinh doanh sẽ yên tâm hơn rất là nhiều so với thời gian trước. Và gia đình mình đang theo dõi kênh của Khanh, nếu cảm thấy những cái video của Khanh chia sẻ hữu ích, nhờ mình nhấn nút đăng ký, nhấn dấu chuông coi như một cách ủng hộ Khanh để ra những cái video mới nhất. Về giá xe, Khanh xin phép chia sẻ số sàn bản đủ giá xe là 472 triệu. Còn để gia đình mình lăn bánh đủ 5 loại phí tại địa phương của Khanh, bao gồm có trước bạ, đăng ký xe, đăng kiểm xe, lưu hành đường bộ, bảo hiểm trách nhiệm dân sự, thì chiếc xe sẽ hình thành nên tổng giấy tờ là 522 triệu là gia đình mình đã có thể đem chiếc xe về. Đây là số sàn bản đủ. Còn bên trái của Khanh là số sàn bản tiêu chuẩn, giá xe là 426 triệu. Còn để gia đình mình lăn bánh đủ 5 loại phí theo quy định của nhà nước sẽ hình thành nên là 472 triệu. Như vậy lệch nhau 50 triệu thì chiếc xe này sẽ có cái gì so với chiếc xe này, đúng không ạ? 50 triệu bằng đủ phí ra biển của chiếc xe, bằng với giá trị của chiếc xe số sàn bản đủ, thì gia đình mình hãy chọn xem cái phiên bản nào phù hợp với gia đình mình hơn. Mong rằng video của Khanh chia sẻ sẽ góp phần nào đó giúp cho gia đình mình lựa chọn một cái phiên bản nó phù hợp. Còn về để gia đình mình mua lăn bánh qua ngân hàng thì số sàn bản tiêu chuẩn gia đình mình chuẩn bị trước giùm Khanh là 141 triệu là đem xe về, bao gồm tất cả phí và thuế. Phần còn lại sẽ được trả theo dư nợ giảm dần với số tiền hàng tháng là 6,3 triệu. Còn đối với số sàn bản đủ, gia đình mình chuẩn bị trước giùm Khanh là 155 triệu là đem xe về, bao gồm tất cả phí và thuế. Phần còn lại sẽ được trả theo dư nợ giảm dần với số tiền là 7 triệu. Như vậy nó cũng lệch nhau số tiền trả hàng tháng được. 50 triệu của mình sẽ chia ra số tiền hàng tháng, 50 triệu của mình phải trả một cái mức phí ban đầu cao hơn một tí. Bây giờ gia đình mình sẽ đi xem các cái chi tiết trên hai chiếc xe này lệch nhau cái gì. Khanh muốn chia sẻ đầu tiên với gia đình mình là cái phần mặt nạ phía trước. Mặt nạ phía trước của hai xe thiết kế kiểu thì giống nhau nhưng nó sẽ khác nhau về chất liệu. Chất liệu đầu tiên ở bên đây, đây là chiếc xe được xi chrome. Phần mặt nạ nó sẽ xi chrome, nhìn nó sáng hơn. Đối với xe số sàn bản tiêu chuẩn thì phần mặt nạ sẽ không được xi chrome mà nó chỉ là sơn đen thôi. Gia đình mình có thể nhận biết được ở phần ốp cản phía dưới, đây là ốp cản phía dưới thì nó sẽ sơn cùng màu thân xe. Còn bên đây thì nó sẽ là xi chrome luôn. Kế đến Khanh muốn giới thiệu cho mình là cụm đèn. Đây là cụm đèn dạng gương cầu. Khanh giới thiệu với mình đây là cụm đèn dạng gương cầu. Đây, phần đèn cản cũng là đèn dạng gương cầu. Qua đến đây, số sàn bản tiêu chuẩn thì nó là đèn dạng chóa đèn. Công nghệ đều là công nghệ halogen. Đối với cái đèn dạng chóa đèn thì gia đình mình cũng tự tin là nâng cấp được lên đèn laser, đèn led. Đèn này cũng vậy, cũng có thể tự tin nâng cấp lên đèn laser và đèn led có công suất cao hơn, đi ban đêm bám đường tốt hơn và mình lái xe an toàn hơn rất là nhiều. Đây, gia đình mình nhìn lại cái phần đầu xe. Đây, nhìn lại phần tổng thể đầu xe của số sàn bản tiêu chuẩn. Sau khi quan sát xong phần đầu xe, Khanh mời gia đình đi tiếp phần hông xe sẽ có những điểm khác nhau gì. Về phần hông xe, Khanh muốn giới thiệu với tất cả anh chị em đang theo dõi video. Đầu tiên là phần mâm. Phần mâm xe của phiên bản tiêu chuẩn, gia đình mình sẽ nhìn vào phần mâm xe là nó dạng mâm thép. Kiểu mâm thì nó sẽ giống nhau, tương đồng với nhau. Đây là phần mâm thép, đây là cái phần mâm đúc. Và kích thước lớp đều là 185, 65, R15. Cả hai bên là dùng một loại cỡ lớp giống nhau. Nếu gia đình mình cảm thấy cái phần mâm này chưa đẹp thì mình hoàn toàn có thể nâng cấp được lên nhiều kiểu mâm khác nhau.
cùng kích thước nha. Mình sẽ không bị vướng đăng kiểm, mình cũng không bị vướng về bảo hiểm. Khanh muốn giới thiệu tiếp về phần đèn trên gương hậu. Đây là cái gương hậu của xe số sàn bản chỉnh điện thôi chứ nó không có gập điện. Và phần đèn tích hợp thì nó sẽ nằm trên thân xe. Đối với xe của mình không có gập điện thì hoàn toàn có thể nâng cấp được thêm chức năng là gập điện khi gia đình mình mua xe tại chỗ Khanh. Và khi gia đình mình bấm lóc cửa lại, bên Khanh sẽ giới thiệu cho mình một tính năng là lên kính tự động. Gương hậu sẽ xếp lại. Bây giờ Khanh sẽ giới thiệu cho mình chức năng là gập gương lên kính. Nói thì dễ nhưng mà để hình dung được thì gia đình mình phải xem tận mắt, đúng không ạ? Đối với tất cả các xe Accent, tất cả các xe Kona, Santa Fe, nói chung là xe của Hyundai từ i10 đến Santa Fe thì gia đình mình có thể lắp được cái chức năng lên kính tự động khi mua xe tại chỗ Khanh. Và chỉ cần chìa khóa để trên người thôi. Đây, chìa khóa để trên người. Đi ra ngoài mình bấm lóc cửa lại. Đây, gia đình mình sẽ xem 4 cánh kiến cửa, nếu mà mình có quên tự động nó sẽ chạy lên hết. Như vậy một câu chuyện hồi nãy Khanh có chia sẻ với gia đình là gia đình mình sẽ không bị quên khi nước vào trong xe, gia đình mình sẽ không bị quên khi mà gia đình mình hở cửa sẽ bị mất đồ. Tại vì thường mình sử dụng ô tô sẽ có thói quen là để trang bị điện thoại, laptop, tiền bạc, tư trang trên xe. Đó là những cái mà mình không, khi trang bị chức năng này mình sẽ không phải gặp những cái phiền phức. Ngoài ra đối với những chiếc xe có hệ thống gập gương bằng điện sẵn thì nó sẽ tự động gập gương lại luôn. Tùy theo xe nha. Đối với xe có hệ thống gập gương điện sẵn thì nó sẽ tự động gập gương lại luôn. Thì câu chuyện là gia đình mình chỉ cần ngồi quán cà phê và nhìn thấy gương hậu này xếp lại, chắc chắn 100% chiếc xe đã được lóc cửa. Đối với gia đình mình lắp chức năng này còn có thể là hạ kính từ xa nếu gia đình mình không có nhu cầu nâng cấp về đề nổ từ xa. Hạ kính từ xa có nghĩa là khi mà ngồi quán cà phê, trước khi lên xe mình muốn cho cái nhiệt độ trong xe nó giảm xuống thì chỉ cần bấm trên remote là tự động cái gương hậu và 4 cánh kiến cửa nó chạy xuống. Như vậy thì nhiệt độ trong xe nó sẽ giảm ngay và mình lên trên xe nó sẽ thoải mái hơn rất là nhiều. Ngoài ra mình có thể bấm lóc lại cửa là tự động. Nếu mà mình không có lên thì tự động nó sẽ chạy lên lại. Gia đình mình sẽ thoải mái hơn rất là nhiều. Khi lắp cái chức năng này, gia đình còn được một cái nữa mà Khanh muốn giới thiệu với gia đình. Đó là 4 cánh kiến cửa của mình. 4 cánh kiến cửa nó sẽ tự động một chạm. Tự động một chạm có nghĩa là gia đình mình sẽ bấm ngay vị trí này. Bình thường tất cả các xe chỉ có duy nhất ghế tài xế. Tùy theo xe nha. Đa số các xe chỉ có duy nhất ghế tài xế là cái nút cửa ngay kiến cửa ngay ghế tài xế nó sẽ là một chạm. Một chạm có nghĩa là khi mà gia đình mình bấm chạy lên, bấm một nút thì tự động nó chạy lên. Một chạm nè, bây giờ Khanh bấm nha, bấm nè, tự động nó chạy lên. Nó gọi là một chạm. Bây giờ Khanh bấm nó chạy xuống thì tự động nó chạy xuống một chạm. Nhưng 3 cánh kiến cửa còn lại nó sẽ là giữ. Anh em phải giữ, như vậy câu chuyện là nó sẽ không chạy lên hết. Thì khi gia đình mình trang bị chức năng này nó sẽ tự động một chạm 4 cánh kiến cửa luôn. Nó sẽ thoải mái hơn cho gia đình mình sử dụng. Chỉ cần bấm lên thì tự động nó chạy lên hết. Đây là một cái tiện ích rất là hay và gia đình mình sẽ rất là cần khi sử dụng một chiếc ô tô. Giúp cho gia đình mình sẽ dễ dàng thao tác và sử dụng trong một quá trình lái một chiếc ô tô. Đối với xe số sàn bản đủ, gương hậu là tích hợp đèn bảo rẽ, có cả sấy gương và gập điện chỉnh điện. Nhưng khi đi ra ngoài gia đình mình bấm lóc cửa lại thì 4 cánh kiến cửa nếu gia đình chưa chạy lên, chưa bấm chạy lên thì nó cũng không chạy lên tự động. Thì bên Khanh cũng hướng dẫn cho mình là cái tính năng lên kính tự động và gập gương. Nó sẽ giúp cho gia đình mình lái chiếc xe thoải mái hơn rất là nhiều. Một điểm khác biệt đó là cái tay nắm cửa. Đây là tay nắm cửa Chrome và tích hợp nút ra vào. Đối với cái xe số sàn bản tiêu chuẩn thì phần tay nắm cửa nó cùng màu thân xe và không có nút ra vào. Đó là những điểm khác biệt về phần bên hông của chiếc xe Accent số sàn và số sàn bản tiêu chuẩn Khanh muốn giới thiệu với gia đình. Về phần đuôi xe, Khanh muốn giới thiệu với gia đình là phần cụm đèn. Về kiểu đèn nó sẽ giống nhau, nhưng kiểu đèn của xe số sàn bản tiêu chuẩn nó sẽ là đèn dạng halogen chứ không phải là đèn LED. Về các cái tính năng an toàn ở phía sau là camera rear và cảm biến rear hiện tại thì sẽ không có. Gia đình mình hoàn toàn có thể nâng cấp tại đại lý của Khanh. Khi đi ra ngoài là đem xe về, lăn bánh là có đủ camera rear, cảm biến rear khi gia đình mình sử dụng một chiếc ô tô. Về phần cản sau, gia đình mình sẽ có kiểu cản
cũng giống luôn. Nhưng cái phần cản này nó sẽ là màu đen chứ không còn là cản xi chrome. Có một điểm rất là hay mà Khanh muốn giới thiệu với gia đình mình, đó là tiêu hao nhiên liệu. Đây là chiếc xe có mức tiêu hao nhiên liệu rất là thấp. Nếu gia đình mình đi đường trường, đây là mức tiêu hao nhiên liệu của số sàn bản tiêu chuẩn. Gia đình mình đi đường trường thì khoảng 5 lít, đi đường thành phố thì nó khoảng 7 lít. Về phần đuôi xe của số sàn bản đủ thì gia đình mình có thể nhận biết được ngay là cụm đèn LED. Đây là cái phần đèn dạng LED. Nó sẽ có những cái dãy LED giúp cho mình đi ban đêm nhìn cái phần đuôi xe sẽ cứng cáp và đẹp hơn rất là nhiều. Điểm thứ hai là về hệ thống an toàn là camera rear, xoay theo góc lái là có sẵn, cảm biến rear là có sẵn. Đây là cảm biến rear có sẵn. Về phần ốp cản dưới, xe của mình sẽ có viền chrome. Khanh muốn giới thiệu với gia đình mình về phần tiêu hao nhiên liệu thì cái chiếc xe này nó sẽ tiêu hao nhiên liệu cao hơn xe số sàn bản tiêu chuẩn khoảng 1 lít cho 100 km chạy. Cao hơn khoảng 1 lít nha. Rồi những cái nẹp chỉ chrome, chỉ chrome và inox thì chiếc xe này của mình sẽ có sẵn những cái nẹp chỉ chrome inox ở chân kiến. Nhưng số sàn bản tiêu chuẩn thì nó sẽ là viền đen thôi. Gia đình mình để ý giùm Khanh. Đây là cái phần bên hông. Giới thiệu với cả nhà phần nội thất ở phía sau. Thì đây là cái tay nắm cửa. Tay nắm cửa của số sàn bản tiêu chuẩn và số sàn bản đủ là giống nhau hoàn toàn. Cũng giống như bố trí các cái vị trí tay nắm, các hộc để đồ và nút lên xuống kiến là có đủ. Đây là hàng ghế sau. Hàng ghế sau của mình cũng hai màu. Chất liệu là nỉ. Gia đình mình có thể nâng cấp lên chất liệu da hoặc là chất liệu giả da để mình sử dụng cho kinh doanh dịch vụ hoặc đi gia đình nó sẽ tốt hơn. Đây là xe vẫn được, tuy là giá rẻ hơn 50 triệu nhưng nó vẫn trang bị cho mình là chiếc cửa gió hàng ghế sau và một cái cổng sạc là 12V chứ không phải là cổng dạng USB. Mình qua đến cái nội thất ghế sau của xe số sàn bản đủ. Thì đây là nội thất số sàn bản đủ. Về phần tay nắm cửa gia đình mình thấy nó hoàn toàn giống nhau. Rồi các cái hộc để đồ ở phía dưới cũng giống. Về phần ghế, ghế cũng là ghế nỉ hai màu. Đây là cửa gió hàng ghế sau. Xe của mình thì được ưu ái hơn một tí, đó là ở phía dưới thì nó sẽ là chuẩn USB. Đây là chuẩn USB luôn. Về phần nội thất, Khanh xin phép giới thiệu với gia đình mình là đây là nội thất của xe số sàn bản tiêu chuẩn. Thì nhìn vào nó hơi nghèo nàn chút xíu đúng không ạ? Về phần tay nắm thì đây là tay nắm nhựa thôi, thiếu đi cái chức năng ga tự động cruise control. Cái xe số sàn bản đủ thì cũng không có ga tự động cruise control. Thì đối với tính năng này gia đình mình hoàn toàn có thể nâng cấp được lên. Cụm phím âm thanh, đây là cụm phím âm thanh, sử dụng chip A, chip để reset nè. Những cái hệ đèn tự động nè, đèn tự động xe này thì mình chỉ là chỉnh đèn tay. Rồi gạt mưa tự động thì đây là gạt mưa tay. Về phần cụm đồng hồ, đây là cụm đồng hồ dạng cơ. Gia đình mình hoàn toàn có thể nâng cấp được lên cụm đồng hồ điện tử với một cái kiểu màn hình sẽ khác chút xíu so với bản đủ. Một điều muốn chia sẻ với gia đình nữa, đây là chiếc xe sử dụng dạng chìa khóa. Đây, dạng chìa khóa chứ không phải là dạng nút đề start stop. Đây là chìa khóa. Đây. Mình có thể xếp lại các phần chìa. Đây là hệ thống điều hòa của xe. Rồi. Phần cần số thì cần số nó sẽ khác chút xíu, là nó là nhựa thôi chứ nó không phải xi giống như xi da giống như là cái xe số sàn bản đủ. Nó sẽ thiếu đi hệ thống âm thanh. Thì gia đình mình đây cũng là một điều kiện để gia đình mình nâng cấp lên hệ thống màn hình Android, giải trí nó tốt hơn và có thể tích hợp lên 360 độ, giúp cho gia đình mình lái chiếc xe nó sẽ an toàn hơn rất là nhiều. Về phần chất liệu táp lô thì nó giống nhau hoàn toàn. Phần gương hậu, đây là chiếc xe được trang bị gương hậu chống chói
chống chói cơ, tức là mình sẽ có một cái cần lẫy phía dưới. Thì số sàn bản đủ nó cũng y như vậy. Các cái học đồ bên phụ, đây là học đồ bên phụ này. Về vị trí ghế tài xế đối với xe số sàn bản đủ thì nó sẽ có một điểm khác biệt, đó là cái nút gập gương. Đây, gập gương, tức là gia đình mình bấm nó sẽ xếp vào. Thì đối với số sàn bản tiêu chuẩn nó không có nút này. Gia đình mình hoàn toàn có thể nâng cấp được lên tính năng gập gương như cái xe số sàn bản đủ. Gia đình mình mua số sàn bản tiêu chuẩn cũng không phải quá tự ti đâu ạ. Các cái học đồ thiết kế vẫn giống nhau. Đối với xe số sàn bản tiêu chuẩn và số sàn bản đủ sẽ lệch nhau chút xíu về hệ thống an toàn. Đây là hệ thống khởi hành ngang dốc là có, đối với số sàn bản đủ là có, và có thêm hệ thống cân bằng điện tử, trong khi số sàn bản tiêu chuẩn thì sẽ không có tính năng này. Về cụm đồng hồ trung tâm thì lúc nãy Khanh có chia sẻ là cụm đồng hồ mình là dạng điện tử rồi, thì nó sẽ nhìn vào các chi tiết nó sẽ tốt hơn rất là nhiều. Và xe sẽ sử dụng là nút đề bằng Start Stop. Gia đình mình bắt buộc phải đạp côn vào thì mới đề được. Rồi vô lăng, hiện tại xe mình được sử dụng là vô lăng bọc da. Các bạn nhìn thấy cái phần vô lăng bọc da nhìn rất là thích. Cụm phím âm thanh bên đây. Đây là cụm điều khiển màn hình đa thông tin. Các cái tính năng tự động khác, Khanh ví dụ như đèn tự động nè, đây đèn tự động nè, rồi gạt mưa tự động, đây gạt mưa auto thì xe mình trang bị đầy đủ. Về phần gương hậu, đây là chiếc gương hậu cũng là gương hậu cơ thôi. Đối với phần màn hình trung tâm giải trí, đối với xe số sàn bản đủ là một lợi thế, thì nó trang bị sẵn cho mình là chiếc màn hình to 8 inch và tích hợp rất là nhiều tính năng kết nối Android Auto, Apple CarPlay. Android Auto, Apple CarPlay là có sẵn, FM, AM, Bluetooth, USB là có đủ dành cho gia đình mình. Và nhà sản xuất họ cũng không quên trang bị sẵn cho mình một chiếc bản đồ. Chiếc bản đồ này nó sẽ dẫn đường và nó có cảnh báo tốc độ khi chạy. Gia đình mình biết được cái đường mình đang chạy cho phép tốc độ bao nhiêu, giúp cho mình không bị quá tốc độ ở những cái đoạn đường mà mình đi, những cái chuyến đi xa, những đoạn đường lạ. Về kết nối Android Auto và Apple CarPlay thì mình có thể đưa rất là nhiều ứng dụng vào trong màn hình. Khanh rất là thích các cái ứng dụng của Android Auto, Apple CarPlay, Zing, MP3, FM, AM, Bluetooth, nhạc của tôi. Các bạn có thể sử dụng trên đây. Và rất là thích cái bản đồ Google Maps. Đây là bản đồ Google Maps. Thì bản đồ Google Maps khi mà mình lái xe và chỉ cần ra lệnh bằng giọng nói thôi. Ok Google, dẫn đường đến chợ An Đông. Đang điều hướng đến chợ An Đông. Gia đình mình thấy khi mà mình đang lái xe mà chỉ cần ra lệnh bằng giọng nói thì nó sẽ an toàn hơn rất nhiều. Và gia đình mình chỉ cần tập trung lái xe thôi. Mọi việc dẫn đường là do bản đồ nó sẽ hỗ trợ. Và gia đình mình biết được là đường đi có kẹt xe hay không kẹt xe bằng hiển thị màu sắc nè, màu xanh hoặc màu cam hoặc là màu đỏ đậm, để mình tránh những cái cung đường khác không đi vào cái đường kẹt xe. Và biết được thời gian đến luôn, rất là chi tiết. Không có cái bản đồ nào chi tiết được như cái bản đồ Google Maps. Kế đến là hệ thống điều hòa, thì cả hai xe là giống nhau. Hệ thống điều hòa giống nhau. Thì Khanh có chia sẻ là cái cần số của xe số sàn bản đủ của mình thì sẽ bọc da. Đây là cần số bọc da nè, nhìn nó thiết kế đẹp hơn số sàn bản tiêu chuẩn nhiều hơn. Tại vì nó đắt tiền hơn mà, đúng không ạ? Về camera rear thì Khanh có chia sẻ là camera rear của nó sẽ xoay theo góc lái. Khi gia đình mình đánh lái qua trái, nó sẽ xoay qua trái, đánh lái qua phải, xoay qua phải. Còn số sàn bản tiêu chuẩn thì nó sẽ không có hệ thống âm thanh đi sẵn. Các cái học đồ thì nó vẫn như nhau. Đây các học đồ. Về chất liệu táp lô cũng giống nhau. Sau khi gia đình mình đã tìm hiểu xong giá xe cũng giống như tính năng vận hành, cũng giống như các trang bị đi kèm của chiếc xe Ascend, gia đình mình chọn được chiếc xe số sàn bản đủ hay số sàn bản tiêu chuẩn, thì gia đình mình vui lòng liên hệ số hotline bên Khanh 0788 555 444. Bên Khanh sẽ tư vấn các cái thông tin chi tiết về chiếc xe dành cho gia đình mình. Lệch nhau 50 triệu, tuy là
không phải quá lớn, nhưng so về giá trị xe nó cũng là 10% của giá trị xe rồi. Thì mong rằng cái chia sẻ video này của Khanh sẽ giúp cho gia đình mình chọn được cái model nó phù hợp hơn, phù hợp với nhu cầu sử dụng. Thay vì gia đình mình chọn một chiếc xe Hyundai i10 bản đủ thì gia đình mình có thể chọn được ngay cho mình chiếc xe Accent bản tiêu chuẩn này, ngồi sẽ rộng hơn, thoải mái hơn và mình đi những chuyến đi dài thoải mái hơn rất là nhiều. Thay vì lấy một chiếc xe nhỏ hơn phân khúc A, đúng không ạ? Rồi, nếu gia đình mình hỏi về số sàn bản đủ hay số sàn bản tiêu chuẩn, cũng đừng quên số hotline của bên Khanh. Bên Khanh sẵn sàng chia sẻ các thông tin liên quan. Và gia đình mình khi liên hệ vui lòng để lại số điện thoại, cũng giống như địa phương của mình lăn bánh. Nếu gia đình mình mua trả qua ngân hàng thì vui lòng cung cấp thêm là số tiền dự kiến của mình trả trước bao nhiêu. Thì số tiền của bên Khanh trả trước tối thiểu bên Khanh đã công bố đầu video rồi. Còn gia đình mình trả đúng như tiêu chuẩn của bên Khanh thì bên Khanh sẽ tư vấn thêm các thông tin liên quan. Nếu gia đình mình trả nhiều hơn thì cũng cho Khanh xin phép cho cái con số trả nhiều hơn, cũng giống như thời gian mà mình mong muốn vay để bên Khanh làm bản chi tiết lại. Nếu video của Khanh chia sẻ hữu ích, nhờ mình nhấn nút đăng ký, nhấn dấu chuông để nhận những video mới nhất của bên Khanh. Xin chào và xin hẹn gặp lại.